Hôm nay tôi xin giới thiệu các bạn món thịt bung. Cho đường vào để tôi thắng nước hàng nha các bạn. Phải đảo thật đều lên để ướp. Nó đã mềm thịt rồi. Như vậy là màu thịt cũng rất là đẹp rồi các bạn. Mềm mà giòn. Xin chào các bạn. Hôm nay tôi xin giới thiệu các bạn một món thịt bung. Đây các bạn nhớ là thịt vai nhá các bạn nha, phải mua thịt vai. Trước tiên để mà nói làm cái món thịt mà vai bung này thì đây là một cái yêu cầu của một bạn khán giả có yêu cầu tôi để làm cái món thịt bung. Món thịt bung này thì ngày xưa thì tôi có tìm hiểu tại sao nó cũng có cái hấp dẫn, có cái ngon. Phải tẩm ướp một số các gia vị, như phải làm sao phải tẩy được hôi thì phải có sữa đặc các bạn nhé. Và muối, đây là muối lở, nhưng tên khoa học của nó thì khó gọi lắm các bạn. Đấy, tên nước ngoài thì nhưng mà mình cứ gọi ở Việt Nam mình gọi là muối lở. Cái kèm theo các gia vị để tẩm ướp là có đường, mì chính, đây là hạt tiêu, và đây là ngũ vị hương các bạn nhá, và muối hạt này. Thế thì bây giờ các bạn trước tiên làm cái món này là ta phải tẩy cái này đi. Thì chỉ đun nước ấm ấm thôi nhá, nước gọi là có nóng, nhưng ta sờ tay được vào. Để ta tẩy đi thì ta phải thái nó vuông. Vuông là 3 đầu ngón tay, với tính chất làm sao cho nó hợp lý các bạn ạ. Sau đó ta mới đổ sữa vào và đổ cái muối, đây là muối lở, để vào ta ngâm đi. Ta ngâm vào 1 tiếng đấy các bạn. Nếu như các bạn mà có thể ngâm được 30 phút cũng được. Đấy, ta ngâm đi để tẩy hôi. Sau khi đó ta lại mang ra để làm sao cho nó hợp lý. Ta vớt lên cho nó ráo đi. Sau đó ta mới trưng coi như thế là một chút đường. Đấy, để ta làm nước hàng. Xong ta tẩm ướp tất cả các cái gia vị mà tôi vừa giới thiệu với các bạn. Thì ta lúc đấy mới cho vào cái xoong để ta bung lên nha. Thời gian bung có lẽ là các bạn thấy không? Tối thiểu phải có 1,5 tiếng đến 2 tiếng nha các bạn nha. Đấy, cho nên làm món này thì cái thời gian nó cũng có kéo dài một chút, nhưng cũng rất là dễ làm. Mà ăn cái khẩu vị này của thịt bung thì nó hấp dẫn lắm các bạn ạ. Bây giờ trước khi làm cái món này thì tôi sẽ gióm bếp trước. Sau đó thái miếng thịt này cũng rất nhanh. Vì vuông 3 đầu ngón tay thì thái rất là nhanh các bạn ạ. Các bạn nhớ là nước ta chỉ đun nó chỉ có nóng mà ta sờ tay được vào nha. Các bạn nhớ không nên đun sôi. Đây là ta tẩy nó đi. Tôi chờ nước nó ấm nóng lên thì bây giờ tôi đi thái thịt nhá. Đây các bạn hãy nhớ này, những miếng thịt ta phải làm vuông như thế này. Thì mặc dầu thì nó có hơi vát một chút cũng được, vì là cái thớ thịt này thì các bạn đã nhìn thấy rồi. Đấy. Tiếp tục ta lại phải để làm sao ta nhìn miếng thịt tề này rồi ta lại làm cho nó hợp lý. Bây giờ nước đã nóng rồi đây. Các bạn phải bắc ra ngay. Nếu không là nó sẽ sôi là không được. Đấy. Đấy, các bạn nhớ là tôi cho sữa vào, tôi khuấy thật đều lên. Tôi cho muối lở nha các bạn nha.
Đấy, như vậy là ta sẽ khoắng đều nó lên. Như thế này là các bạn nhớ nhá, ta ngâm là hợp lý đấy. Để làm sao vừa tẩy hôi được mà vừa sạch sẽ được thịt. Đấy, tôi lại phải đậy vung lại cho nó đỡ bụi nhá. Tôi sẽ thái hành nha, trong khi đợi coi đến tôi ướp tẩy thịt thì trong cái thời gian này là tôi thái hành. Các bạn nha, thời gian tôi ướp đã đủ rồi, cho nên bây giờ tôi phải cho thịt nó lên đĩa để cho ráo nhá. Đấy, gắp lên đây để vào đây cho nó ráo. Tôi đã tẩy xong rồi. Bây giờ tôi sẽ cho lên đĩa để tôi ướp nhá. Tôi ướp cái này, món này thì nó dày cho nên cái thời gian ướp nó có lâu một chút các bạn. Tôi cho hành vào cái bát này nha. Đây, tôi sẽ cho đường vào để tôi thắng nước hàng nha các bạn. Đấy, khi xoong nó đã hết nước mà đã nóng rồi, tôi cho đường vào đây để tôi thắng nước hàng. Khi đường cho vào các bạn nhớ là phải khoắng cho thật nhanh, đều. Đường chảy ra thành màu cánh gián thì các bạn sẽ cho nước vào nha. Được rồi. Đấy. Đây, tôi sẽ bỏ cái nước hàng ra để tôi ướp. Bây giờ tôi cho thịt vào đây nhá các bạn ơi. Đấy, tôi cho thịt vào trong cái xoong này để tôi ướp. Tôi sẽ cho tất cả các cái gia vị ở đây trên này để tôi sẽ ướp. Các bạn nhớ là ướp 2 tiếng đi nhá, thì thịt nó mới ngấm được. Các bạn nhớ là trước tiên tôi phải cho ngũ vị hương vào đã. Vấn đề thứ hai là tôi cho hạt tiêu. Tôi cho một chút mì chính, chút nước mắm. Đây, các bạn nhớ bóc sa tế. Đây. Các bạn lấy đũa khoắng thật đều. Chứ nếu các bạn cứ thế đổ vào là cái dầu nó ở trên. Các bạn lấy đũa các bạn cho vào. Đấy, thế nó mới là đều. Sa tế nó hợp lý. Và các bạn nhớ là phải đảo thật đều lên để ướp. Ướp đủ 2 tiếng nha, thì nó mới ngấm được vào cái thịt này. Sau các bạn mới cho vào bếp để đun. Các bạn nhớ là tôi đã ướp được khoắng đầy đủ rồi. Đấy, cái bước cuối cùng này ta cho hành vào để ta sẽ làm cho nó đều. Đấy là hành khô tôi đã thái rồi. Tôi sẽ đậy vung lại để cho tránh bụi. Đó. Các bạn ơi, là tôi đã ướp đủ thời gian là 2 tiếng rồi các bạn ạ. Bây giờ tôi sẽ gióm lửa để tôi bắt đầu để bung thịt nha các bạn nha. Lửa đã cháy rồi. Bây giờ các bạn nhớ là khi cái thịt bung này các bạn nhớ nha, khi các bạn đun mà các bạn thấy nó mềm là được rồi. Cho nên là thời gian để mà đun thì có lẽ nó phải trên 1 tiếng đấy các bạn ạ.
Đây tôi khi đun nó sôi được vào khoảng một lúc rồi nhá các bạn, thì tôi phải chế thêm nước đấy nhá. Các bạn hãy nhớ là chế thêm nước nó sấp sấp với thịt là được rồi. Ta đun làm sao để cho nó thật là nước khi nào nó sánh mà miếng thịt mềm. Đấy là khi ta đã đun được đủ thời gian. Tôi sẽ bắc cái xoong xuống, tôi đun được hơn 1 tiếng rồi các bạn. Đây, nó xiên sệt, rất ngon rồi. Bây giờ tôi mở vung ra này. Ôi giời, quá là ngon. Bây giờ tôi sẽ gắp vào trong đĩa nhá. Đây tôi tưới nước lên này các bạn ơi. Đấy, đây là thịt bung ngon rồi các bạn. Nó đã mềm thịt rồi. Như vậy là màu thịt cũng rất là đẹp rồi các bạn. Bây giờ là mềm để tôi bắt đầu có thể thưởng thức được rồi. Món này có thể tan cơm rất là ngon các bạn ạ. Các bạn ơi, tôi đã làm xong một cái món thịt bung. Thịt bung này thì đấy là bằng cái thịt lợn là mình phải đi tìm mua những cái chỗ mà có cái vai gáy đấy. Thì thịt nó rất là giòn và ngon. Vừa mềm lại giòn ngon. Đấy là cái thịt vai gáy để ta làm thịt bung. Bây giờ tôi mời các bạn thưởng thức cùng tôi. Mềm mà giòn. Đó là thịt vai. Rất ngon các bạn. Tôi phải công nhận mỗi một món ăn nó có cái thú riêng, nó có cái ngon riêng, hấp dẫn riêng. Nó không phải là kho tàu. Đây là món thịt bung cho nên các bạn mới thấy ăn. Tôi thấy rằng được cái món này ăn ngon hơn cái món mà ngày xưa tôi ăn các bạn. Vì công thức hiện nay nó có cái hiệu quả hơn, cao cấp hơn. Rất thú vị, các bạn cứ làm thử. Vừa rồi tôi đã chia sẻ, trình bày với các bạn về cái món thịt bung tẩm ướp, rồi đun, rồi khi ta bỏ ra ta thấy thịt nó sánh, nước nó sánh rồi, mà thịt nó đã ở một trạng thái rất là hợp lý, thì ta sẽ cho ra luôn. Nếu các bạn đun mãi, đun thêm nữa thì nó trở thành thịt nhừ, thì lại không phải là gọi là vai gáy lợn để bung nhé. Các bạn hãy nhớ. Các món ăn như vừa rồi theo yêu cầu của một bạn thì tôi đã thực hiện được rồi. Còn tới đây tôi cũng sẽ thực hiện tiếp các cái yêu cầu của một số bạn. Tôi mới thấy thực lòng là cái món này nó ngon có một cách đặc biệt. Cái đặc biệt này khi nào các bạn làm các bạn mới thấy. Các bạn làm giống như công thức hôm nay của tôi thì các bạn sẽ thưởng thức được cái món hôm nay là tuyệt hảo luôn đấy các bạn ạ. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi. Và các bạn có ý kiến thì cứ phản hồi về, chúng tôi xin tiếp thu để làm theo ý kiến của các bạn. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi và xin chào tạm biệt.